two of the most important skills in sales is really to build rapport. Hai cái kỹ năng ở đây chuyên nghiệp ở trong bán hàng đó chính là xây dựng cái mối quan hệ. The rapport building skills. Cái kỹ năng xây dựng mối quan hệ. The second one is there's a saying that the art of selling is in the art of asking questions. Và cái kỹ năng thứ hai đó chính là chúng ta nói rằng là cái nghệ thuật trong bán hàng đó chính là cái nghệ thuật đặt câu hỏi. Why are we? There are many ways to ask questions. Có rất là nhiều cách để có thể đặt câu hỏi. I can ask a closed question. Chúng ta có thể đặt những cái câu hỏi kết thúc. The closed question is something that you ask a question. For example, do you want to eat or not? Vậy thì ví dụ như là những cái câu hỏi đóng ấy, giống như kiểu là những cái câu hỏi mình hỏi người ta là bạn có muốn ăn hay không? So you are expecting only a one answer. Có nghĩa rằng là mình chỉ có hy vọng rằng có một câu trả lời mà thôi. Or you can ask an open question. Hay là chúng ta có thể hỏi những cái câu hỏi mở. For example, why are you feeling this way today? Rằng là tại sao bạn lại cảm nhận như thế ngày hôm nay? Or you ask a leading question. Hay là chúng ta hỏi những cái câu hỏi dẫn dắt. Mr. Prospect, can I see you tomorrow at 2 o'clock or 4 o'clock? Vậy thì Mr. Prospect, tôi có thể là hẹn gặp bạn ngày mai vào 2 giờ hay là 4 giờ. It leads you for a certain control answers. Và nó dẫn dắt các bạn đến một số những cái câu trả lời mà được kiểm soát. Because you wanted to make sure that you guide these persons to a point that you expect a certain kind of answers from him. Bởi vì là chúng ta đảm bảo rằng là chúng ta sẽ dẫn dắt cái người này cho đến khi mà người ta trả lời cái câu hỏi mà chúng ta mong muốn. Example, John, can I see you tomorrow at 2 o'clock? Would you prefer 4 o'clock? Ví dụ như là này John, ngày mai tôi có thể gặp bạn vào 2 giờ được không hay là 4 giờ thì tiện hơn. As a salesperson, I control the answers. Vậy thì là cái người bán hàng thì tôi kiểm soát cái câu trả lời. Because 2 o'clock or 4 o'clock to me is a yes. Bởi vì là kể cả 2 giờ hay là 4 giờ đối với tôi thì nó cũng đều là câu trả lời yes. So this is an approach of what we call the guiding question strategy. Vậy thì đây chính là cái cách tiếp cận mà chúng ta sử dụng những cái câu hỏi dẫn dắt. So the art of questioning is in the art of selling. Vậy thì cái kỹ năng đặt câu hỏi nó chính là cái nghệ thuật đặt câu hỏi, đó chính là cái nghệ thuật bán hàng. Whenever we ask more questions, khi mà chúng ta hỏi nhiều câu hỏi hơn, we have more information of the customers. thì chúng ta có nhiều cái thông tin hơn của người khách And hàng. the more answers we have, the more information we have, the more chances of us closing the sales. Vậy thì chúng ta có càng nhiều những cái thông tin hơn thì chúng ta càng có nhiều những cái cơ hội chiến thắng hơn. So it is important to be able to do what we call the fact find skills. Thế nên nó cực kỳ quan trọng để chúng ta có thể là có những cái kỹ năng tìm kiếm thông tin. And to be able to actually have arousing question that were guiding question, I call it, to arouse a person's interest. Và nó cũng cực kỳ quan trọng để chúng ta có những cái câu hỏi dẫn dắt để khơi gợi hứng thú. Remember, I was talking about it yesterday. Và hãy nhớ rằng là tôi đã nói với các bạn ngày hôm qua. Arousing question focus on the gain. Cái việc mà chúng ta khơi gợi hứng thú, cái câu hỏi dẫn dắt ấy, nó tập trung vào những cái lợi ích kỳ vọng. Sometimes people don't, you know that a lot of people got no money now. Và bạn biết không, nhiều người ta không có tiền bây giờ đâu. So this is their pain point. Vậy thì đây chính là cái nỗi đau của họ. And there's a need for these persons to make money. Vậy thì người ta cần là phải kiếm tiền. Fine, you are there to provide a solutions for them to make money. Vậy thì ok, các bạn ở đó thì các bạn cung cấp một cái giải pháp để cho họ kiếm tiền. But your prospects are more interested to see how they gain. Nhưng mà cái người khách hàng của bạn ấy, người ta còn hứng thú hơn để người ta xem là người ta nhận được những cái kỳ vọng, người ta nhận được những cái lợi ích gì. I'm giving you a solutions that you can make maybe 100,000 in 12 months, for example. Vậy thì ví dụ như mình nói rằng là tôi cung cấp cho bạn một cái giải pháp mà bạn có thể là kiếm được 100.000 đô ở trong 12 tháng. So people are interested in the gain. Thế thì nên là các bạn nhận thấy một điều rằng là người ta hứng thú với những cái lợi ích. That is what I meant by arousing interest. Thì đấy là những cái gì mà tôi muốn nói về cái việc là khơi gợi hứng thú. Right? So this is even more important when you conduct what we call an initial meeting. Thế nên là cái điều này nó cực kỳ quan trọng khi mà các bạn tiến trình một cái cuộc gặp ban đầu. Not just focus on the pain, focus on the gain. Đừng chỉ có tập trung vào những cái nỗi đau, hãy tập trung vào cả những cái lợi ích nữa. So remember these two
questioning skill is very important. Hãy nhớ rằng là hai cái kỹ năng này cực kỳ quan trọng. Fact find skill Đầu tiên là kỹ năng tìm kiếm thông tin and the way you arouse the person's interest. và cái cách mà chúng ta khơi gợi hứng thú của họ. Yeah. So these two skills will lead me to one very important thing called a rapport building skill. Và hai cái kỹ năng này nó dẫn dắt đầu tiên ấy, nó dẫn dắt chúng ta đến cái kỹ năng đầu tiên, đó chính là cái kỹ năng xây dựng mối quan hệ. Yes, when we build rapport, Và khi mà chúng ta xây dựng mối quan hệ, we need to understand the very basic principles of how people interact effectively. thì chúng ta cần phải hiểu được cái nền tảng rằng là làm như thế nào để họ có thể giao tiếp với nhau, tương tác với nhau một cách hiệu quả. Because if you can interact with your prospects or your customer more efficiently and effectively, Và bởi vì nếu chúng ta tương tác với cái người khách hàng của mình một cách hiệu quả và hiệu suất hơn, you will be able to build better rapport. thì chúng ta có thể xây dựng được một cái mối quan hệ tốt Alright? hơn. When you are able to build better rapport, you can build the beliefs Và khi mà chúng ta có thể xây dựng được cái mối quan hệ tốt thì chúng ta sẽ xây dựng được cái niềm tin of the persons for you and to be able to trust you and believe you. cho cái người đấy để có thể tin tưởng các bạn và để tin các bạn. Alright? And with this in mind, Và với cái điều đó, you need to understand that in effective communication, các bạn cần phải hiểu được rằng là ở trong một cái cuộc giao tiếp hiệu quả, out of 100% time that you will spend with this person, trong 100% cái thời gian mà các bạn dành cho cái người này, actually only 7% come from the words that you say. vậy thì 7% của nó ấy, đến từ những cái ngôn ngữ mà các bạn nói. That means the content of what I speak to you today is only 7%. Có nghĩa If I rằng là want to build rapport. Có nghĩa rằng là nếu mà tôi muốn xây dựng cái mối quan hệ với bạn thì cái nội dung mà tôi nói với bạn nó chỉ chiếm 7% mà thôi. Yeah, so it is very important to bear this in mind. Thế nên là nó cực kỳ quan trọng để có thể là có được cái này. So but the content that you speak about, nhưng mà cái nội dung mà các bạn nói về is to make these persons become more interested in you. thì để làm cho cái người này người ta hứng thú với chúng ta nhiều hơn. And of course, this is the story that you tell all the time about your content. Và đây chính là những cái câu chuyện mà các bạn kể về cái nội dung của các bạn. 38% come from your vocal. Và 38% đến từ cái giọng nói. Your voice. Cái lời nói. Yeah, your voice is important. Cái giọng nói cực kỳ là quan trọng. Your tonality. Cái tông giọng. High or your tone is low and all that sort of thing. Vậy thì xem cái tông giọng như thế nào, cái độ trầm bổng như thế nào. How you pitch yourself. Chúng ta có cái độ trầm bổng âm điệu như thế nào. Alright, sometimes we pitch ourselves very high. Nhiều khi cái giọng của chúng ta rất là cao. And sometimes we pitch ourselves very low. Nhưng mà nhiều khi cái giọng của chúng ta cũng rất là thấp. So one very important thing. Thế nên là một trong những cái điều quan trọng is that when you wanted to build rapport and interact with people effectively, đó chính là nếu mà chúng ta muốn giao tiếp và tương tác với người ta một cách hiệu quả, there's this thing called dance with the music. thì có một cái thứ gọi là khiêu vũ với nhạc. If your prospects are speaking slowly, Nếu mà cái người khách hàng của mình người ta nói rất là chậm, you have to dance with him. thì chúng ta cần phải khiêu vũ với họ. What it means is that you got to slow down. Cái điều đấy có nghĩa là gì? Có nghĩa là các bạn cần phải chậm lại. Alright, so that you can make the person feel that you are the same. Và do đó chúng ta mới có thể là khiến cho cái người đấy cảm thấy là giống nhau. Think about it. If your old man is speaking, Và hãy thử nghĩ về cái điều đấy, nếu mà chúng ta đang nói And chuyện với một cái người già and he speaks very, very slowly, yeah. và anh ấy nói rất là chậm, And then you are trying to do business with him. và chúng ta đang cố gắng là làm kinh doanh And với when anh he ấy. speaks slowly, you speak very fast. Và nếu mà người ta mà nói rất là chậm nhưng mà bạn nói rất là nhanh. So when this happens, vậy thì cái điều đấy nếu mà nó diễn ra, you are not be able to interact with this person very well. thì chúng ta không thể nào mà tương tác với cái người này tốt được. So it is very important to be able to set your tone, your pitch according to the other persons when they talk to you. Thế nên là cực kỳ quan trọng để có thể thiết lập cái tông giọng và cái âm điệu nó phù hợp với cái người mà chúng ta đang nói chuyện. Because you want to build rapport. Bởi vì là chúng ta muốn xây dựng cái mối quan hệ. When you build rapport, you make the persons believe more in you. Khi mà chúng ta xây dựng mối quan hệ thì chúng ta muốn cái người đấy tin nhiều hơn vào chúng ta. And the last thing is what we call the non-verbal communication. Và có một cái điều quan trọng đó chính là cái mà không bằng lời. It is the visual. Nó giống như kiểu là cái mà chúng ta không phải cái trực quan á. How your prospects look at you.
cái người khách hàng người ta nhìn vào chúng ta như thế nào, feel about you. người ta cảm nhận về chúng ta như thế nào. Some prospects and buyers are very careful when they keep watching you. Một số những cái người ta cực kỳ là cẩn trọng khi mà người ta cứ nhìn vào bạn liên tục. I give you a real experience. Tôi đưa cho các bạn một cái ví dụ. I still remember that when I came to Vietnam, Tôi vẫn nhớ rằng là khi mà tôi đến Việt Nam, I was speaking to this Levi's chairman. tôi nói chuyện với cái người chủ tịch Levi. He invited me to speak to him about his situation in his company. Và anh ấy mời tôi để có thể nói chuyện với anh ấy về cái tình hình của công ty. And it was very interesting. Và nó cực kỳ là thú vị. You know that throughout my Bạn presentation, biết không, xuyên suốt cái bài thuyết trình của tôi, he just watched me. anh ấy chỉ có nhìn tôi. He's not interested in what I show on the paper. Anh ấy không có hứng thú về những cái gì mà tôi đưa cho anh ấy, tôi viết ra trên giấy. In my presentation kit, Ở trong cái bộ thuyết trình bán hàng của tôi, he just kept looking at my eyes. anh ấy chỉ có liên tục là nhìn vào cái ánh mắt của tôi. So I was very interested after he decided to do business with me. Thế nên là tôi cảm thấy là rất là thú vị sau khi mà anh ấy quyết định rằng là anh ấy làm kinh doanh với tôi. I asked him, Tôi hỏi anh ấy, Mr. Tan, Mr. Tan, how come you keep looking at me? tại sao mà anh cứ liên tục là nhìn vào tôi? Keep staring at my eyes. Và cứ liên tục là nhìn vào cái mắt của tôi. And you're not interested in what I present. Và thậm chí là bạn còn không có hứng thú với những cái gì mà tôi trình bày ở đây. And you know what he says? Và bạn có biết rằng anh ấy nói gì hay không? He said, Ken, your eyes won't lie. Và anh ấy nói rằng này Ken, ánh mắt của bạn nó không bao giờ nói dối. So you see, some people on that level watch you and see how your eyes move. Vậy thì các bạn thấy đấy, những cái người mà ở những cái level như thế, người ta nhìn bạn và người ta nhìn vào những cái ánh mắt của các bạn. And if some of you study NLP, Và nếu mà một số người trong số các bạn mà có học về NLP, you know that when we speak and when we make a person think, và khi mà chúng ta nói mà chúng ta khiến cho người ta phải nghĩ. if you ask a person, say, have you got lunch already? Nếu mà chúng ta hỏi họ rằng họ đã ăn chưa hay chưa? If the person is the right-handed, if they look towards the right top corner, the chances is that he might be trying to construct a story. Vậy thì nếu mà người ta mà nhìn vào cái góc bên phải của cái phòng ấy, hoặc là người ta nhìn vào cái tay bên phải á, thì có nghĩa rằng là người ta đang cố gắng để có thể là tạo nên một cái câu chuyện. And potentially he might also tell you a lie. Và rất là thường là như thế thì người ta sẽ thường là nói dối bạn. If a person look towards the left corner, và nếu mà cái người đấy mà người ta nhìn vào cái phía bên trái, up in the left corner, he's trying to recall something. và cái người đấy mà người ta nhìn vào cái phía bên trái và người ta nhìn lên bên trên ấy, thì là người ta đang cố gắng là nhớ về cái điều gì đó. And if you look towards the left corner, Và nếu mà người ta nhìn vào cái phía bên trái, góc bên trái, the chances of him telling the truth is there. có nghĩa rằng là cái cơ hội đó chính là người ta đang nói cái sự thật đó. You see, eyes cannot lie. Và hãy nhớ rằng là cái ánh mắt nó không thể nào nói So dối. it is important that in body language, Thế nên nó cực kỳ quan trọng ở trong cái ngôn ngữ cơ thể. when you speak to your buyers, it's important to make sure that your eye contact is good. Nếu mà chúng ta mà nói chuyện với cái người mua hàng của mình ấy, thì cái ánh mắt của chúng ta cực kỳ quan trọng. And of course, the other thing is your facial expressions. Và quan trọng nữa là một cái biểu cảm khuôn mặt. Especially right now in Zoom. Đặc biệt là bây giờ ở Zoom. What you can only see me is mainly my facial expression. Nhưng cái gì mà bạn có thể nhìn thấy ở tôi đó chính là những cái biểu cảm khuôn mặt của tôi. Of course, you know that Ken does a lot of these sort of things. Và tất nhiên là bạn biết được rằng là Ken làm cái này rất là nhiều. Because I got to illustrate myself and John. Và bởi vì là tôi cần phải đóng vai của cả tôi nữa và cả John nữa. So the next thing is our gesture. Thế nên là cái tiếp theo có thể là cái cử chỉ. So our body language is very important. Thế nên là cái ngôn ngữ cơ thể của chúng ta cực kỳ quan trọng. Indeed, it makes up 55% of how we interact with the person. Nó làm nên 55% cái cách mà chúng ta sẽ tương tác với một người. Especially offline. Đặc biệt là offline. And in an online situation like Zoom is lesser of, right? Và tất nhiên là ở trong những cái tình huống online như là Zoom ấy thì nó sẽ ít hơn. It more towards our tone, our vocal and our voice. Thì nó sẽ tiến nhiều hơn đến cái việc là những cái bằng lời như là cái giọng nói, cái tông giọng, cái âm điệu. So remember these principles of same. Và hãy nhớ rằng cái nguyên tắc same. Remember this rule that if a person feel that you are the same as him. Và hãy nhớ rằng có một cái nguyên tắc rằng là nếu mà người ta cảm thấy rằng là chúng ta giống nhau, they feel comfortable. người ta cảm thấy thoải mái. They feel connected with you. Người ta cảm thấy là được kết nối với bạn. They feel these persons are like me. Người ta cảm thấy rằng là cái người này giống như tôi. When you feel the other person is like me. Và khi mà chúng ta cảm thấy rằng cái người này giống chúng ta, You have a certain
positive energy that connects. thì chúng ta có một cái năng lượng tích cực được kết nối. And sometimes that's the reason why when we meet somebody new, Thì đấy là nhiều khi đấy là lý do tại sao nhiều khi chúng ta gặp một cái người mới, you suddenly feel that you have a lot of chemistry with this person, a lot of connections with this person with the right energy. thì chúng ta mới cố gắng thể hiện rằng là chúng ta có rất là nhiều những cái sự kết nối với cái người này với những cái năng lượng tốt tích cực ở xung quanh. Yes, and when you feel this sort of energy around him, you begin to trust, believe him more. Và nếu mà chúng ta nói chuyện với ai đó mà chúng ta cảm nhận được cái năng lượng này thì chúng ta tin tưởng anh ấy hơn. So as a salesperson, this is a very, very important skill that we need to build. Vậy thì là cái người bán hàng ấy, đây là một cái kỹ năng cực kỳ quan trọng mà chúng ta cần phải xây dựng. Especially people like me. Đặc biệt là những cái người như tôi. I meet cold people that I don't know all the time. Tôi gặp những cái người mà lạnh đó là cái người mà tôi không biết. I need to make a person like me straight away. Tôi phải khiến làm sao cho cái người đấy thích tôi ngay lập tức. And believe me straight away. Và tin vào tôi nữa. So that I can close sales, Và từ đó thì tôi mới có thể chốt được sale. And many of you that do networking. Tôi cũng biết được rằng nhiều người trong số các bạn làm network. I tell you that this rapport building skill is so important. Và tôi nói với các bạn rằng cái kỹ năng xây dựng mối quan hệ này cực kỳ quan trọng. And remember what I'm trying to do today is to make sure that you are aware of this three very important V, we call it. Vậy thì những cái gì mà tôi cố gắng nói hôm nay để cho các bạn nhận thức được về ba cái chữ V quan trọng. Your verbal. Đầu tiên là verbal có nghĩa là trực quan. Your voice, your vocal. Cái verbal có nghĩa là lời nói, đầu tiên là verbal có nghĩa là lời nói, và cái thứ hai đó chính là chữ voice có nghĩa là giọng của các bạn. Next is visual, people look at you. Và cái thứ ba đó chính là visual có nghĩa là những cái trực quan, người ta nhìn vào bạn. That will be your body language. Thì những cái đấy nó là cái ngôn ngữ cơ thể. Yeah, so remember this is a very important skill for any one of you that wanted to work on people that you don't know. Và hãy nhớ rằng đây là những cái kỹ năng cực kỳ quan trọng để cho các bạn làm việc với những cái người mà chúng ta không biết. Of course, people that you know, you tend to be a bit more relaxed, huh? Và tất nhiên là những cái người mà chúng ta biết thì chúng ta sẽ có thể là thoải mái hơn. But this skill will help you. Nhưng mà những cái kỹ năng này nó sẽ giúp đỡ các bạn. And of course, questioning skill, remember? Và tất nhiên là còn cái kỹ năng đặt câu hỏi. I was talking about, some of the criteria that you must always set for yourself. Và tôi thường nói rằng là có một số những cái tiêu chí mà các bạn cần phải đặt ra cho bản thân. When you ask questions, khi mà chúng ta hỏi câu hỏi, it is important to have an objective in mind. Cực kỳ quan trọng để chúng ta có một cái mục tiêu ở trong cái trong cái đầu. The objective of what you want to find out. Cái mục tiêu rằng là chúng ta muốn cái gì. And the importance of asking open questions. Chúng ta muốn cái thông tin gì về những tầm quan trọng của cái việc là hỏi những cái câu hỏi đúng. Yes, I can give you some of this idea about what are the possible thing that you can be asking relation to what you do. Vậy thì tôi có thể gợi ý cho các bạn một số những cái thứ này mà các bạn có thể hỏi để có thể là liên kết với những cái gì mà chúng ta làm. Example could be the character of a person. Có thể đầu tiên là cái tính cách của cái người đó. Because the character of persons determine the values of the Bởi vì person. là cái tính cách của cái người đó, người ta quyết định ra cái giá trị. And the belief and the mindset. Bên cạnh đó cái niềm tin và cái niềm tin cũng như là cái tư duy của họ. Some of you are in the insurance, some of you in the health supplement business and so on. Health is important, right? Và một số người và người ta ở những cái bảo hiểm hoặc là một số người ta làm thực phẩm chức năng chẳng hạn thì những cái sức khỏe cực kỳ quan trọng. For some of you, and I think that if you are doing cold call and so on. Còn đối với một số người trong số các bạn ấy, các bạn tiếp xúc với khách hàng lạnh. The approachability of a person is very important. Thì cái khả năng tiếp cận của cái người đấy là cực kỳ quan trọng. That person must be approachable to you. Cái người này cần phải là có thể tiếp cận được với chúng ta. And remember that to ensure that this is the right person that make the decision. Và có thể đảm bảo rằng là đây là cái người mà có thể ra được quyết định. It's really no point to talk to a non-decision maker. Không có cái lợi ích gì nếu mà chúng ta nói chuyện với những người mà không ra quyết định cả. There's no point talking to the boss or to the man when the wife is making the decision. Nếu mà chúng ta cứ nói chuyện với một cái người đàn ông nhưng mà cái người vợ là người ra quyết định ấy thì không đến đâu cả. Sometimes it's also very important, even a CEO. Và nhiều khi thậm chí là kể cả là cái người CEO. You know that some of the CEO cannot make decision. Và bạn biết không, một số những cái người CEO người ta cũng đâu có thể ra quyết định được đâu. The decisions are made by the accountants. Và cái quyết định nó sẽ được ra quyết định bởi cái người kế toán. So when we speak to a person and do fact find,
you need to also know that you need to find out whether this is the right person that make the decisions. Vậy thì khi mà chúng ta tiếp cận cái người này để có thể là tìm kiếm thông tin thì chúng ta cần phải đảm bảo rằng là đây là cái người mà có quyền ra quyết định. Remember budget. Và hãy nhớ một cái điều nữa là chính là ngân sách. Make sure that the persons can afford. Hãy đảm bảo rằng là cái người này có thể chi trả. Alright, if they cannot afford, if you really want to close sales, you need to know how little the persons can afford. Và nếu mà các bạn muốn chi trả, các bạn muốn có thể chốt được sale thì các bạn cũng biết được ít nhất là cái người này có thể chi trả cái gì. It is important to know what is his past buying behavior. Và nó cũng cực kỳ quan trọng để có thể biết được về những cái giao dịch mua trước đó của họ. Who did he buy from? Người ta mua từ ai? How much did he pay for it? Người ta trả cho cái đấy như thế nào? So these sort of previous purchases give you the informations of how these persons buy. Vậy thì những cái đó nó có thể là những cái giao dịch trước đó, nó đưa cho chúng ta nhìn thấy được cái hành vi mua của người này. Particularly who they buy from. Đặc biệt đây là họ mua từ ai? Your competitions. Họ mua từ cái người đối thủ. So it is important to learn how to do fact find. Thì cái đấy nó cực kỳ quan trọng để có thể là học, để có thể tìm kiếm thông tin. And ensure you know how to ask open questions. Đảm bảo rằng là các bạn sẽ hỏi những câu hỏi mở. Never ask a closed question. Đừng bao giờ hỏi những câu hỏi đóng. A question where only people give you one answer, yes or no. Đừng có hỏi những cái câu hỏi mà người ta chỉ có trả lời có hay không để có thể tìm kiếm thông tin. For example, if I ask you, how are you? Ví dụ như tôi hỏi bạn là bạn cảm thấy thế nào? 10 years old. 10 years old. Ví dụ như là tôi hỏi các bạn là bạn bao nhiêu tuổi thì bạn nói rằng là bạn 10 tuổi. Yeah, so you wanted to ask open questions. Vậy thì thấy đấy, các bạn có thể là các bạn muốn hỏi những cái câu hỏi mở. So these are things that you needed to learn the skills of fact find. Vậy thì đây chính là những cái kỹ năng mà chúng ta cần phải học, những cái kỹ năng tìm kiếm thông tin. Remember, I want to reinforce arousing interest. Hãy nhớ rằng là tôi muốn nhấn mạnh về cái khơi gợi hứng thú. Focus not just the pain, also the gain. Không cứ chỉ tập trung vào những cái nỗi đau mà còn tập trung vào những cái lợi ích. You arouse a person through the gain. Chúng ta khơi gợi cái người này thông qua những cái lợi ích. Yeah, people want to know how much productivity they can gain. Người ta muốn biết được rằng là người ta sẽ nhận được cái lợi ích là tăng cái năng suất lên bao nhiêu %. How much money they can make. Người ta muốn biết được rằng là người ta kiếm được bao nhiêu tiền. The pain is only productivity and need of money. Và cái nỗi đau nó chỉ là cái nỗi đau cần tiền và cái nỗi đau cần hiệu quả thôi. You need to tell them, you need to arouse the interest with them, how much you can get. Nhưng mà chúng ta cần phải khơi gợi hứng thú bằng những cái lợi ích rằng là người ta có thể kiếm được bao nhiêu. Yes, today we have spoke about the rapport building skills. Và đúng vậy, ngày hôm nay chúng ta nói về cái kỹ năng để có thể xây dựng mối quan hệ. Because we know that this skill is very important for you to work with people that you may not know very well. Bởi vì là những cái kỹ năng này có thể giúp các bạn hoạt động làm việc với những cái người mà chúng ta chưa có biết rõ. Because you need to make people believe in you so that they are comfortable enough for you to talk to them what you do and what you want to sell them. Vậy thì bởi vì là tại sao? Bởi vì chúng ta cần phải khiến cho những cái người này người ta tin vào chúng ta để người ta có thể thoải mái để lắng nghe chúng ta. And the second one is really fact finding skill and arousing interest. Và cái kỹ năng thứ hai đó chính là kỹ năng tìm kiếm thông tin và khơi gợi hứng thú.